Và phần tiếp theo thì sẽ là sự xuất hiện của chị Đại với khí chất người người. Phải nói là nhạc của 2NE1 thì mình nghe cũng khá là nhiều, nhưng mà thật sự là mình cũng không quá theo dõi hành trình solo của các thành viên. Vậy nên là nhiều bài của CL biểu diễn hôm đó thì mình cũng chưa nghe. Mặc dù lúc cô ấy biểu diễn thì trời mưa cũng đã khá to, nhưng mà thật sự là phong cách biểu diễn rất chuyên nghiệp và gương mặt thì không hề có một chút biến sắc. Có một điều đáng tiếc đó chính là CL dành rất ít thời gian để giao lưu với khán giả. Cô ấy hát một lèo mấy bài luôn và cũng không hề dừng lại nói chuyện đôi ba câu. Nó đem lại một cảm giác khá là công nghiệp. Màn xoay đầu hất tóc này của CL thì đúng là trông cũng rất chói. Và bây giờ là đến với nhân vật được mong chờ nhất trong buổi biểu diễn. Đây không phải là những tiếng hô gọi chỉ trong đêm biểu diễn đấy, mà đây là sự chờ đợi cả 13 năm. Và chính anh cũng phải nói rằng đây là một khoảng thời gian quá dài trong một sự trở lại. Và nói thật với các bạn, khi G bước ra thì tất cả những người xung quanh mình không có một ai có thể ngồi được nữa. Và trời cũng mưa to nhất từ đầu buổi biểu diễn đến giờ. Mưa trắng trời luôn. Phải nói là hên lắm mới xui được như này. Trời mưa thì cả nghệ sĩ và khán giả thì đều rất khổ. Nhưng mà kỷ niệm thì lại rất nhiều. Cũng như những nghệ sĩ khác trong chương trình thì GD sẽ biểu diễn 5 bài. Và giờ hãy dừng lại một chút để nghe qua giai điệu của 5 bài nhé. Take it so, gotta go, fix it. It's